Chào các bác nhé. Đây là hiện trạng bức tranh chân hàng các bác. Nhưng mà khó khăn một chút là việc là ở đây gia chủ cái bức tường nó có độ dốc, mặt bằng nó có độ dốc các bạn. Vì vậy mà chỗ này đây là đánh thăng bằng rất là lâu. Mà em ngại nhất là cái kiểu ốp tranh kiểu này nó có độ dốc nên nhiều khi nó sẽ tranh nó sẽ bị lệch. Làm sao mà bước ban đầu chuẩn bị phải kỹ. Xếp cho nó hợp lý. Này là bên ngoài hiện tại thì đang chuẩn bị ốp. Nấu xong thì em sẽ lại quay review cho các bạn một lần nữa các bạn nhé. Đấy nó chào các bạn nha.